Tập cuối, Nguyên Khởi, A Âm vượt kiếp nạn nhưng chỉ đứng nhìn nhau đã hết phim. Thần ẩn đã có happy ending, có hôn lễ kết phim nhưng không phải của cặp đôi chính Nguyên Khởi, Vương An Vũ, A Âm, Phượng Ẩn, Triệu Lộ Tư. Bài viết tiết lộ nội dung phim, gói xem trước đã hé lộ đại kết cục hạnh phúc của Thần ẩn. So với kết thúc mở và phải cộng thêm ngoại truyện mới có thể khẳng định happy ending như nguyên tắc, thì về cơ bản, phim đã làm cái kết khá trọn vẹn và thỏa mãn người xem. Từ nhân vật chính tới phụ đều viên mãn. Những hiểu lầm chất chồng nghìn năm của Nguyên Khởi và A Âm, Phượng Ẩn đã được hóa giải. Nhưng chưa ngọt ngào được bao lâu thì Phượng Ẩn phát hiện Nguyên Khởi sắp tan biến vì thần nguyên đã sớm tiêu tan để hồi sinh. Núi Đại Trạch và cứu lấy tia hồn lực yếu ớt của cô khi còn là An, kiếm nguyên thần cũng chỉ giúp chàng cầm cự được nhiều nhất 3 tháng. Để tái tạo thần nguyên cho Nguyên Khởi, Phượng Ẩn phải tìm được một mảnh của khai giới nguyên tinh. Nhưng để nó không làm ảnh hưởng tới phong ấn của Cửu Yên sát ngục, nơi giam giữ ma thần Minh Khởi, họ nghĩ cách gỡ ranh giới tam giới để tạo khí hỗn độn và lỗ hổng phong ấn. Vì lấy ấn ngọc gỡ cột mốc tiên giới, Phượng Ẩn tham gia thử thách để trở thành thiên đế. Nhưng Hoa Thù, Tào Phí Nhiên đã trà trộn, cướp ấn, lại bị cha Thôi Niên ép giải phóng ma tộc vì tham vọng đứng đầu thiên địa. Vào khoảnh khắc then chốt, Phượng Ẩn, Nguyên Khởi nói ra chân tướng. Khổng Tước Vương cũng là cha của Hoa Thù mới chính là người hại chết Lan Phong, lợi dụng nàng. Hoa Thù giác ngộ đảo ngược cục diện, tình nguyện chịu phạt, trả lại ấn thiên đế. Nhưng trận pháp tam ấn hợp nhất bị hỏng, Minh Khởi sắp thành công phá hủy hòa bình tam giới, thì Nguyên Khởi dùng căn nguyên hỗn độn của mình hiến tế. Một lần nữa phong ấn ma thần, Phượng Ẩn đau đớn nhìn người mình yêu tan biến ngay trước mắt mà bất lực. Diễn xuất của Triệu Lộ Tư khá trọn vẹn, đủ giằng xé, đớn đau nhưng thiếu một chút chiều sâu, biểu cảm trong ánh mắt để đẩy cảm xúc nhân vật lẫn người xem lên cao nhất. Tô Ngôn dùng cá cược cũ, dùng cơ hội thay đổi mệnh trời mà cũng không hẳn là ác để thuyết phục Minh Khởi quay đầu, nhờ ma thần tái tạo thần nguyên cho Nguyên Khởi. Hỗ trợ từ Minh Khởi, nghi hợp chân thần, cộng với linh khí khắp thế gian được Phượng Ẩn thu thập đã giúp Nguyên Khởi hồi sinh. Vào đúng ngày đại hôn của Hồng Dịch, Lý Quân Nhuệ, Yến Sảng, Già Nại Na. Nhiều khán giả hài lòng với kết thúc này, nhưng cũng không ít người xem tiếc rằng chỉ thiếu một chút nữa thôi là hoàn hảo. Bởi sự trùng phùng của Nguyên Khởi, Phượng Ẩn được dựng quá dở dang. Hai người trải qua 7.749 kiếp nạn cả hàng nghìn năm, chịu bao đau khổ, hiểu lầm, tổn thương nhưng sau đại nạn gặp lại chỉ nhìn nhau từ xa cười, không có lấy một cái ôm. Người xem bày tỏ. Ở Thiên Cổ Huyết Trần, phim được xem là phần đầu của Thần ẩn, cha mẹ còn được ôm nhau, mà đến hai đứa chỉ đứng nhìn đã hết. Cái kết chưa được hài lòng lắm, giận lắm, đợi cả ngàn năm mà chỉ xem được hai người nhìn nhau vậy thôi ư. Tiêu chuẩn đời sống và xem phim của tôi dần thay đổi theo một chiều hướng còn sống là được, không nằm mơ là được rồi. Còn sống là mừng rồi mới xem xong nhất niệm Quan Sơn đoàn tụ trên thiên đàng kia kìa. Một điểm trừ nữa của Thần ẩn nằm ở các cảnh đại chiến chưa đủ đã, diễn ra quá nhanh gây hụt hẫng. Từ A Âm thành Phượng Ẩn trở thành bán thần nhưng năng lực, sức mạnh của cô không cho thấy uy lực quá lớn. Tạo hình và khí chất của Vương An Vũ bị chê từ những ngày đầu dần được gỡ gạc lại về sau. Diễn xuất của dàn diễn viên không có ai quá lép vế, nhưng nằm ở mức dễ chịu, dễ cuốn, dễ đồng cảm theo mạch phim. Chưa thực sự tạo nên đột phá để giúp Thần ẩn thoát vòng. 40 tập của Thần ẩn sẽ chính thức kết thúc dự kiến vào đầu tháng 2, tính theo lịch chiếu trên nền tảng với tài khoản thường. Khán giả đang ngóng đợi phiên ngoại, tập mở rộng có được tung ra để hưởng ngọt từ hậu truyện của Phượng Ẩn, Nguyên Khởi hay Yến Sảng, Hồng Dịch. Cảm ơn các bạn đã xem hết tin. Chúc các bạn một ngày vui vẻ hạnh phúc. Đừng quên đăng ký kênh để cập nhật những thông tin mới nhất. Xin chào và hẹn gặp lại.